qua hết quả đầu này. Biết 5 phút nào phút này hả? Phút đấy trên cao bên sân bay Cát Tường kìa. Cái điểm bằng kia hả? Đó thì trường trống trống đúng không? Đây cái sân bay đó. Sân bay đâu? Có khi nhìn thấy nó luôn đó, tại sân bay nó trống mà. Đây nè, cái sân bay kia kìa đó, trời đâu giữa nó luôn đó. Dòm kia có khi là thấy sân bay đó. Để máy bay luôn đó. Sân bay Thịnh Thắng đâu hả? Sân bay ngày xưa rồi. Đâu giỡn từ anh thôi. Giao nè. Ra ngoài kia hết. Bữa ăn của anh em chúng tôi rất đơn giản nha. Bó mà đi vô một cái khúc đường có tầm 200 mét thôi. Mất tí về gửi cho video ấy. Tầm 100. Cục đá. Cục đá. Rồi nói phát biểu gì đi, phát biểu gì đi. Vì lý do không mong muốn thì hẹn Cát Tường chuyến sau nhá. Chuyến này anh em mình đi tới đồi dù thôi. Ngồi xe này nghe cái xuôi về trước á, khó chịu. Dốc lùi hết lên trước. Vậy phải có cái ba lô trước. Nó lấy cho hết bắc này. Ui dồi, ui dồi. Nệt quá nệt. Không chịu khuất phục mà, không chịu chạy sau luôn mà. Lúc nào cũng phải nằm trong top đầu. Về đi cái. Rồi, con ngựa tiếp theo nó lên. Khoảng cách giữa top đầu và top 2 chắc hơi xa. Đêm nổi á. Mắc cái cây. Ra ngoài này hưởng thụ đi. Họ quảng cáo chiêu đi. anh em muốn tận dụng
Anh em nào muốn trải nghiệm thì rừng núi à? Đây. Bất kể cung nào ở Lâm Đồng. À. Đây em đi với bạn em. À. Hai em dẫn đoàn. Em tên gì? Em tên Long. Tên Long à? Bạn em tên gì? Lương. Chớn ghê. Tao mở chi bớt mở nữa. Chạy đúng mày đã đít đúng không? Chớn cái bị lầy kia luôn.
Đây bên này. Má uống mà biết mà nó không biết dòng nào. Dùng cho kéo đi rồi. Anh đã bảo rồi. Anh em ơi. Rồi. Rồi nói thôi chứ. Anh em ơi, nhìn cái ly đây, nhìn đừng nhìn anh. Đó. Nhìn cái ly. Anh không kiểm soát được cái ly đây. Anh em ơi, nhìn cái ly nha. Đừng nhìn anh nhìn cái ly. Hiểu không? Nhìn anh hứa thì mới dịch thằng kèo mới đi. Hôm nay anh Dũng không nói giấy tiền kèo rồi đi. Không đặt cái đèn đi. Đúng không? Hôm nay anh Dũng không nói giấy tiền kèo rồi đi. Không làm trận còn đi đây. Đi sau làm lại. Đó. Đi sau không làm gì hết. Mà làm đi biết. Không có sự sửa sai. Biết rồi. Đó. Không Rồi làm công bằng. Vào rừng Cala mà gặp cảnh này là ngon luôn. Rồi, đang quay video. Anh ơi nhớ lau cái can cho sạch nha. Rồi. Siêu nhân trắng. Siêu nhân trắng có làm anh lo lắng. Quá đã rồi. Từ từ lên clip mà té là buồn lắm á. Ôm cua rộng ra. Quá phê luôn. Anh em cảm thấy thế nào? Biết 7 cây số đi mấy tiếng không? Anh họ. Anh mở bắt đi. Đây mình cái ống chung này mình nè. Hết này Đủ má điệu ngon đấy. Má bị pha cặp cẩm luôn mà. Nè. Ngọt nha. Anh có con nào đỏ gừ không? Đủ má mọi người ấm ghê á. Má chạy hết người rồi. Má, ê. Má giờ tự nhiên nó chạy hết người, tự nhiên giờ cảm giác nước này đã nè. Nước này uống chung nè, anh em uống đây uống nha. Áo mưa chạy nó lạnh. Mỗi sao đây chút.
tới nơi con vắt như con chân cái. Tuyệt vời. Anh em có nghe cái tiếng gì nó đang rơi không? Tiếng tiền đấy. Tiền rơi lộp bộp trên lá cây. Sau 2 tiếng trong rừng thì chúng tôi đã đi được 3 cái bẫy. Anh phép lên 36 cây. Ai cắm sạc trên xe anh? Cái gì vậy? Cái cục nam. Pin hả? Còn một xe có được không? Nam có. Nam nó mang bơm không nhỏ. Có anh ơi. Rồi sạc tiếp. Đàm xuống coi, đàm xuống anh Thành hỏi coi chắc